khó hiểu và nó phức tạp. Một số các chuỗi xung các bạn không áp dụng mấy thì các bạn không hiểu. Cố gắng hiểu vì về lý thuyết là sau này người ta sử dụng, càng đi sâu người ta càng sử dụng những cái chuỗi xung này. Dans la spectroscopie, c'est une séquence comme une autre, hein, ça dure 3 minutes ou 3 minutes 30 pour une séquence. Cái chuỗi xung cộng từ phổ này nó khác hoàn toàn với chuỗi xung thường quy mà mình đã vừa học lúc nãy. Pas besoin d'injecter du bruit de contraste. Không cần tiếp tục đặt qua. Đúng không? Les images qu'on obtient, c'est pas les images morphologiques de d'habitude, c'est des images comme ça, des courbes, des spectres. Hình ảnh thu được không phải là hình ảnh giải phẫu mà là hình ảnh theo dạng như là biểu đồ. Les pics que l'on voit, ça correspond à différents acides aminés. Les acides aminés, c'est les constituants des protéines qui sont dans les tissus. Các cái đỉnh thu được là các đỉnh của các cái axit amin khác nhau, và các axit amin này nó tạo thành của các phân tử protein đó. Thì các cái chất dẫn chất này có các đỉnh khác nhau, thì mỗi đỉnh đó là các cái liệt kê như trên hình. Les différents acides aminés, ils ne retournent pas à la normale selon leur nature. Par exemple, le N-acetylaspartate, c'est un acide aminé, il est ici. Có những cái dẫn chất bình thường luôn luôn có trong não, ví dụ như là NA, tức là N-acetylaspartate, tức là dẫn chất bình thường của các cái thần kinh, của các cái tế bào thần kinh thì luôn luôn nó có mặt. La créatine, elle est à un autre endroit. La choline, elle est à un autre endroit. Le myoinositol, à un autre endroit. Và các cái dẫn chất còn lại của nhu mô não bình thường, là các cái đỉnh các bạn ấy tương ứng á, thì đây là creatinine này, choline và myoinositol, đấy là các cái dẫn chất bình thường trong nhu mô não. Alors quand on voit ça, ça donne des renseignements sur la nature des tissus. Các cái nhu mô não bình thường, đấy là nhu mô não nó có những dẫn chất như thế và các đỉnh cao như thế. Le N-acetylaspartate, c'est le pic le plus haut dans le cerveau normal. Trong nhu mô não bình thường thì N-acetylaspartate có đỉnh cao nhất, NA là cao nhất. Le N-acetylaspartate, ça correspond aux neurones. C'est en quantité importante dans les neurones. Nó là dẫn chất của tế bào thần kinh, cho nên trong nhu mô não thần kinh nó là có đỉnh cao nhất. Donc chaque fois qu'il y a une lésion du cerveau, le pic de N-acetylaspartate va diminuer. Khi mà có tổn thương hủy hoại tế bào thần kinh, ví dụ như là các cái khối u đoán chỗ hoặc cái gì đấy, nó hủy hoại tế bào thần kinh thì cái đỉnh này nó sẽ sụt xuống. Un accident vasculaire cérébral, une tumeur, un abcès, ils vont tous entraîner une diminution du N-acetylaspartate. Trong trường hợp mà hủy hoại tế bào thần kinh như là u não xoắn chỗ hoặc là áp xe não hoặc là tắc mạch, nhiều mô não nó bị hủy hoại thì cái đỉnh NA này sẽ sụt giảm xuống. Le N-acetylaspartate, il est en face du 2 ici sur cette échelle. Le NA, il est en face du 2. Đỉnh của nó là 2, 2,02 hay bao nhiêu đấy, ppm, vị trí của nó là số 2. Il y a un autre pic qu'il faut connaître, c'est la créatine. La créatine, c'est en face du 3. Đỉnh ở vị trí 3 đấy là đỉnh creatine. La créatine, normalement, c'est un pic qui ne bouge pas. La hauteur, elle reste stable. Đỉnh creatine này đa phần nhìn chung là nó khẳng định và nó là gọi là được coi như là đỉnh tham chiếu. C'est pas toujours vrai, mais pour commencer la spectroscopie, il faut retenir que la créatine, elle ne bouge pas. Et on peut regarder la hauteur des autres pics par rapport à la créatine. Nó ít thay đổi, chỉ kể cả trong trường hợp bệnh lý, cho nên nó là đỉnh tham chiếu và các cái tăng hay giảm của các dẫn chất còn lại sẽ được so với creatine. La créatine, ça intervient dans le métabolisme énergétique. ATP, ADP, AMP, on a appris ça en première année. Về sinh học phân tử, creatine nó liên quan đến cái quá trình tạo năng lượng của Krebs cái gì đấy, thì nó là cái chuỗi nhìn chung là nó khẳng định. Donc, NAA, c'est les neurones en face du 2. La créatine, ça ne bouge pas, c'est en face du 3. NA nó tóm lại là của tế bào thần kinh và nó nằm ở vị trí 2 và creatinine là khẳng định, tương đối khẳng định về vị trí 3. Il y a un troisième pic qu'il faut connaître, c'est la choline. La choline, c'est en face de 3,2. Đỉnh choline nằm ở vị trí 3,2. La choline, c'est les membranes des cellules. Choline là dẫn chất của màng tế bào thần kinh, màng tế bào. Quand il y a une tumeur maligne, il y a une augmentation du nombre de cellules, ça n'arrête pas de proliférer, il y a une augmentation des membranes cellulaires, et la choline va augmenter. Trong các tổn thương dạng u chẳng hạn thì quá trình sinh sản tế bào nó nhanh, tăng sinh tế bào cho nên quá trình tạo màng tế bào nó nhiều,
cho nên cái dẫn chất choline nó sẽ tăng lên. Plus la tumeur est maligne, plus la choline va augmenter. Các khu càng ác tính, mức độ tăng sinh tế bào càng cao thì cái đỉnh choline sẽ càng cao. Donc, ça donne des renseignements sur l'agressivité d'une tumeur. Như vậy nó là một cái chỉ dấu cho mức độ tăng sinh tế bào và phân độ tế bào bậc cao hay bậc thấp. On peut faire la différence entre un gliome de bas grade et un gliome de haut grade en regardant la hauteur du pic de choline. Nó có sự khác biệt giữa bậc thấp và bậc cao. Nói chung bậc càng cao và gliom bậc càng cao thì cái đỉnh choline sẽ càng cao. Le pic le plus haut, c'est le NAA, c'est les neurones. Còn lại NAA là cho tế bào thần kinh. En phase du 2, après en phase du 3, il y a la créatine qui ne bouge pas, qui est en dessous du NAA. Và với cái nhu mô não bình thường thì các bạn biết rồi, cái đỉnh NAA cao nhất cho nên choline là myoinositol, như vậy là một cái đường chéo hướng từ dưới góc dưới trái lên trên. Et après, il y a la choline qui normalement est un peu en dessous ou au niveau de la créatine. Choline nó hơi thấp hơn creatine một chút và đỉnh NAA cao nhất phải là cái đường chéo như thế. C'est en phase de 3,2. Ở vị trí 3.2, choline ở vị trí 3.2. Après, normalement, il n'y a pas de pic de ce côté-là du NAA. Các đỉnh khác thì nói chung là thấp, các dẫn chất khác là thấp. C'est des pics, c'est pas normal, c'est soit des lipides, soit des lactates. Cái đỉnh ví dụ đỉnh lipid, đỉnh lactate là cái dẫn chất ít thì nó thấp. Les lipides et les lactates, ça se voit chaque fois qu'il y a de la nécrose. Nó chỉ nhìn thấy khi mà có hoại tử tế bào, lipid và lactate nó sẽ sinh ra nhiều hơn thì lúc đấy đỉnh nó sẽ cao lên. Quand on a une tumeur nécrotique, un abcès, il y a des lipides ou des lactates par ici. Trong các tổn thương dạng u hoặc là áp xe hoại tử thì nó sẽ tăng đỉnh lipid và lactate. Lúc đó mình sẽ thấy cái đỉnh ở vị trí đấy. Il y a encore un pic à connaître, c'est le myoinositol en phase de 3,5. Ở vị trí 3.5 là myoinositol. Le myoinositol, c'est les cellules gliales. Cái dẫn chất này đặc trưng cho tế bào đệm. Quand on a un gliome de bas grade, le myoinositol peut augmenter. Các cái tổn thương u tế bào đệm, myoinositol nó có thể tăng. Ça va jusque là? Mọi người đã hiểu chưa? Chưa, vẫn chưa. Oui? Non? Cái gì? ppm là parts million, nó là một cái tên tạm đơn vị. Bạn không phải cần nhiều lắm. Quan trọng nhất là từ 1 đến 4 và các cái điểm NAA nó rất là, ví dụ NAA là 2,02, cái đỉnh đấy phải NAA, 3 là choline, 3,2 là choline, 3 là creatinine, còn 3,5 là myoinositol. Thế các đỉnh ở vị trí tương ứng và không có cái dẫn chất nào lẫn trong đấy. Các dẫn chất bị nhiễu nó sẽ loại ra hết. Voilà, vous savez presque tout sur la spectroscopie. Đấy là cộng từ phổ đấy. Phổ giống là phổ lên phổ xuống, gọi là phổ spectral. Détailler un petit peu. Alors la spectroscopie, c'est de la routine. Đối với họ bây giờ cộng từ phổ là thường quy. Mình chụp lười không chụp, chứ họ bây giờ là thường quy. Ça ne doit pas vous faire peur, c'est très simple. Vous allez voir, c'est simple. Dans une demi-heure, vous saurez la spectroscopie. Cái này không quá khó, không đừng có sợ. Mình làm càng nhiều thì nó càng dễ thôi, sau này mình nó thành chuỗi số thường quy, đọc kết quả dễ dàng thôi, khó khăn lắm. Donc c'est très utile pour faire le grading des tumeurs, savoir si c'est une tumeur bénigne ou maligne. Giá trị của nó tốt nhất chính là xếp bậc khối u. C'est utile pour faire la différence entre un abcès et une tumeur. Có giá trị trong chẩn đoán phân biệt giữa áp xe và u não nữa. Dans les abcès, il y a des pics en plus qu'on n'a pas dans les autres pathologies. Trong cái áp xe nó sẽ có các đỉnh khác mà mình không thấy trong các cái tổn thương khác. Par exemple, l'acétate, le succinate, ça sera que dans les abcès. Ví dụ như các cái đỉnh về succinate hoặc acetate thì đấy là cái dẫn chất chuyển hóa xảy ra trong quá trình yếm khí, thì nó sẽ xuất hiện trong áp xe mà các tổn thương khác không thấy. Chez quelqu'un qui a été traité par radiothérapie pour une tumeur maligne, parfois au contrôle on voit une lésion, on ne sait pas si c'est de la radionécrose ou de la récidive de tumeur parce que ça ressemble sur les images. Các cái tổn thương u não bậc cao người ta điều trị bằng tia xạ thì sau này mình sẽ phải đánh giá xem cái phần còn lại đấy là cái phần xơ hóa hoặc là gì đấy do tia xạ hay là khối u tái phát hay khối u vẫn còn, thì người ta sử dụng chuỗi xung mạch để phát hiện ra cái tổn thương dạng u hay là tổn thương không u, từ đó đánh giá là cái này là sẹo sơ hóa sau tia xạ hay là u vẫn còn hoặc tái phát. Donc
Donc dans les tumeurs malignes, comme dans la radionécrose, le NAA il va diminuer. Les neurones y sont détruits, soit par la tumeur ou par les rayons. Trong các tổn thương phá hủy tế bào thần kinh như u não bậc cao, u não hoặc là các tổn thương tắc mạch thì tế bào thần kinh hủy hoại thì đỉnh NAA sẽ sụt giảm xuống. En cas de récidive de tumeur, la choline elle va être élevée. Trong trường hợp tái phát thì đỉnh choline nó sẽ tăng lên. En cas de radionécrose, les cellules elles sont mortes, les membranes cellulaires elles sont diminuées, la choline sera diminuée. Trong trường hợp mà hủy hoại tế bào nhiều mà không tái tăng, trong cái tia xạ nó hủy hoại tế bào nhưng nó lại không tăng sinh mạch, không tăng sinh tế bào trở lại thì đỉnh choline nó sẽ thấp. Như vậy mình sẽ gợi ý là khối u không phải tái phát do tia xạ. Là, la spectro est vraiment utile, hein, parce que sur le T1-GADO, ça peut être la même chose. Hein. On peut vraiment avoir une image de tumeur. Dans les radionécroses, ça peut ressembler à une tumeur maligne. Như vậy là chuỗi xung cộng tử phổ rất có giá trị trong phân biệt những cái tổn thương như thế. Bởi vì khi mà chụp T1 có thêm thuốc thì cả tổn thương u tái phát hay là còn lại đấy, với cái tổn thương sơ hóa hoặc là viêm não do tia xạ nó đều ngừng thuốc như nhau. Cho nên là phải sử dụng cộng tử phổ để phân biệt. Là, c'est encore le spectre normal, avec le NAA en face du 2. Đây là hình ảnh cộng tử phổ bình thường đấy, thì đỉnh số 2 vẫn là NAA. La créatine en face du 3. Ở vị trí 3 là creatine. La choline en face de 3,2. Choline là 3,2. Myoinositol en face de 3,5. Myoinositol là 3,5. Là, il n'y a pas de gros pic. Không có nhiều lipid. Là, il y a un petit pic qui ne sert pas à grand chose, j'en parlerai pas. Các cái đỉnh nhiễu là còn lại thì không có giá trị chẩn đoán nhiều. Alors, quand on fait une spectroscopie, il y a plusieurs séquences possibles. Về cái cách chụp thì nó có vài cách chụp khác nhau. On peut enregistrer un petit cube qui fait 15 mm de diamètre, par exemple. Cái thứ nhất là cái chụp khu trú, chụp một cái ô nhỏ thì khoảng 1 cm vuông thôi. Ou on peut enregistrer sur toute une coupe. Hoặc là chụp rất nhiều ô, gọi là multi. Alors, l'avantage d'explorer un petit cube, c'est que c'est plus précis que sur toute une coupe. Cái chụp đơn ổ, chụp mono cell thì nó có giá trị rất tốt trong chẩn đoán khu trú tại đúng vị trí đó. Par contre, l'avantage de faire explorer toute une coupe, c'est qu'on voit les zones les plus agressives dans une tumeur, par exemple. Et ça peut guider la biopsie vers la zone la plus agressive. Còn cái tổn thương, cách chụp đa ổ tức là multiple cell thì nó chụp cả vùng rộng thì từ cái bản đồ đấy người ta sẽ biết được cái vùng nào là vùng u nhiều, vùng nào là vùng u ít, thì từ đó định hướng cho cái vị trí sinh thiết. Donc les séquences, elles durent à peu près 3 minutes 30, ça dépend, on peut aussi changer un peu la durée des séquences si on veut. Thời gian chụp thì giống như một chuỗi xung bình thường thôi, khoảng 3 phút 48 giây. Alors on peut faire des temps d'écho courts et des temps d'écho longs en spectroscopie. Người ta có thể dùng thời gian TA ngắn hoặc thời gian TA dài. Ça ne donne pas les mêmes renseignements. Attendez. Là, c'est une spectroscopie à temps d'écho court. En général, c'est 35 millisecondes, c'est pas 20 millisecondes. Et à temps d'écho long, autour de 135-144 millisecondes. Đây là hai minh họa hai thời gian chụp TA khác nhau. TA đầu là 20 giây. Hình ảnh bạn thấy thu được rất nhiều các hình ảnh. Nhưng mà khi sử dụng chuỗi xung TA 135 giây thì nó loại bỏ bớt các yếu tố nhiễu đi và các cái dẫn chất chính hiện hình rõ hơn. À temps d'écho court, on voit plus de pics qu'à temps d'écho long. Cái thời gian ngắn nhìn thấy nhiều đỉnh hơn là thời gian dài. Par contre, à temps d'écho long, on est plus quantitatif, on mesure mieux les métabolites. Nhưng mà thời gian dài thì có giá trị đánh giá tốt hơn là thời gian ngắn, về kể cả về lượng giá lẫn nhận biết. Dans certaines pathologies, les anomalies ne se voient qu'à temps d'écho court, par exemple dans les abcès. Có những cái cần phải chụp thời gian ngắn để tìm nhiều cái
những cái đỉnh bình thường nó không có trong các tổn thương khác mà chỉ chụp thời gian ngắn mới hiện, ví dụ như trong áp xe não chẳng hạn. Quand on sait pas, on voit une lésion, on ne sait pas ce que c'est un abcès ou une tumeur, il faudra faire un temps d'écho court et un temps d'écho long. Như vậy trong trường hợp đấy chúng ta sẽ phải chụp cả chuỗi xung dài và chuỗi xung ngắn để đánh giá, ví dụ phân biệt giữa u và áp xe, chụp cả chuỗi xung TA ngắn và TA dài. Quand on a une lésion, on sait déjà ce que c'est a été biopsié, on va se faire un seul temps d'écho, c'est le temps d'écho long d'habitude. Trong trường hợp mà người ta chỉ cần đánh giá đây một khối u và tìm vị trí cần sinh thiết chẳng hạn, thì người ta chỉ cần chụp TA dài thôi để người biết là cái điểm u sâu mạnh nhất thôi. Bien sûr, quand on surveille un abcès, une fois qu'on a fait le diagnostic, on ne va pas refaire les spectroscopies, ça ne sert à rien, c'est que c'est un abcès, ça ne sert à rien de refaire les spectroscopies. Quand on a le diagnostic d'abcès, on a déjà fait le spectro, on a traité le patient, si on veut contrôler la taille de l'abcès, tout ça, c'est pas la peine de refaire une spectroscopie, ça sert à rien. Trong trường hợp theo dõi thì người ta không cần phải sử dụng, ví dụ trong trường hợp chẩn đoán thì cần sử dụng chuỗi xung này, nhưng trong trường hợp theo dõi thì người ta không cần sử dụng chuỗi xung này để theo dõi. Donc, si on a un gliome de bas grade, on a fait une biopsie, on sait que c'est un gliome de bas grade, on veut le surveiller, voir s'il se transforme en gliome de haut grade. On peut le surveiller en faisant des spectroscopies répétées tous les 6 mois par exemple. Nhưng mà trong trường hợp mà cần theo dõi với khối u thì người ta sẽ phải theo dõi bằng cái chuỗi xung này nữa. Dans la tumeur, pour les tumeurs, ce qu'on regarde, c'est surtout la hauteur du pic de colline. Donc on fait surtout un temps d'écho long parce qu'on quantifie mieux les anomalies à temps d'écho long. Và người ta dùng cái chuỗi xung thời gian dài để khảo sát cái đỉnh colline để theo dõi khối u tái phát hay không tái phát. Ça, c'est une ligne qui passe par les pics normaux. Normalement, le NAA c'est plus élevé, après il y a la créatine, après il y a la choline, après il y a l'inositol. Đây là cái hình ảnh của nhu mô não bình thường, thì đường đi lên từ trái sang phải, từ phải sang trái, từ sang phải gì đấy. Tóm lại là đi từ dưới lên, cao nhất là NAA và thấp nhất là myo-inositol. Il faut savoir que l'aspect n'est pas pareil chez l'enfant et chez l'adulte. Và nó không giống nhau giữa người lớn và trẻ em. Chez le bébé, il y a moins de neurones que chez l'adulte, le pic de NAA sera plus bas. Ở trẻ con thì tế bào thần kinh nó chưa hoàn thiện, chưa nhiều lắm, thì đỉnh NAA nó không cao như người lớn. Le bébé il fabrique aussi des cellules pour que le cerveau grandisse, donc la choline elle sera plus élevée que chez l'adulte. Và trẻ con thì cái tăng sinh màng tế bào để tạo tế bào thần kinh nó nhiều hơn người lớn, cho nên màng tế bào tăng sinh nhiều hơn thì đỉnh choline lại cao hơn. Donc quand on interprète une spectro, il faut tenir compte de l'âge, surtout chez l'enfant, c'est très différent de chez l'adulte. Cho nên là khi đọc cái này thì phải để ý đến tuổi của bệnh nhân, trẻ con nó khác và người lớn nó khác. Après, il faut savoir où on va mettre le voxel. Quand on fait la spectroscopie avec un petit cube, il faut le mettre au bon endroit. Cái này bạn phải đo theo từng ô, khảo sát theo từng ô. Alors, quand c'est une tumeur, on sait que c'est une tumeur, on veut savoir si c'est du bas grade ou du haut grade, on se met sur la partie tissulaire. Et si la lésion elle prend le contraste, on se met sur la région qui prend le contraste. A priori, c'est la région la plus agressive. Khi đo, các bạn phải đặt cái ô đấy vào cái vùng tế bào. Ví dụ u phần nang phần dịch chẳng hạn, thì các bạn phải đo ở phần đặc. Và nếu mà khối u mà mình đã chụp mà có thêm thuốc thì mình sẽ phải đo vào vùng nấm thuốc. On ne se met pas sur la nécrose parce qu'on n'aura pas de renseignement. On verra juste la nécrose, mais on ne verra pas si la tumeur elle est agressive ou pas. Nếu mà các bạn đặt vào cái vùng nang dịch hoặc các vùng hoại tử thì giá trị chẩn đoán của nó không cao. Après, si c'est un abcès, on ne sait pas si c'est une tumeur ou un abcès. On va chercher les acides aminés qui sont spécifiques des abcès et on va se mettre à l'intérieur du liquide, à l'intérieur du pus. Tuy nhiên riêng trong trường hợp áp xe thì cần phân biệt với cái tổn thương u hoại tử cái thứ thì mình phải đo cái dẫn chất trong cái ổ áp xe đấy, thì mình đặt cái ô đo đấy vào trong cái vùng dịch để phát hiện các cái axit amin đặc trưng cho cái áp xe. Après, quand on a une tumeur, on ne sait pas si c'est un glioblastome ou une métastase. Ça peut être intéressant de regarder ce qui se passe autour de la prise de contraste, dans la zone d'œdème, autour de la lésion.
Còn trong trường hợp mà khối u bậc cao, ví dụ như là u não bậc cao với một cái khối u nguyên phát, xin lỗi, một khối u thứ phát, thì lúc đấy là các bạn phải quan tâm đến cái vùng xung quanh cái vùng tổn thương ấy, vùng xung quanh đấy, tổn thương đấy. Ví dụ như là u di căn là xung quanh nó sẽ bình thường, mà u gliom nó sẽ thâm nhiễm của tế bào ung thư nó ra ngoài cái vùng phù đấy, nên nó sẽ đo cái vùng phù xung quanh khối u để phân biệt giữa u bậc cao với u di căn. Autour de la métastase, dans l'œdème, c'est comme le cerveau normal. Le spectre, c'est comme du cerveau normal. Xung quanh cái khối u thứ phát thì nhu mô não là bình thường, nó phù, nhưng mà nhu mô não là vẫn nhu mô não bình thường, nó chỉ bị phù do vậy thôi, chứ không có tế bào u vùng đó, cho nên là cộng tử phổ quanh u thứ phát vẫn bình thường. Alors que dans les glioblastomes, souvent la tumeur elle dépasse la prise de contraste, elle va plus loin. Et ce qui est de l'œdème, en fait, c'est aussi de la tumeur. Elle aura un aspect de tumeur dans ce qui ressemble à de l'œdème. Đối với khối u não bậc cao như là glioblastoma thì ngoài cái vùng ngấm thuốc ra thì xung quanh nó các tế bào u nó thâm nhiễm xung quanh hết rồi, và nó vượt qua cái vùng ngấm thuốc rồi, cho nên là đo các cái vùng phù xung quanh khối u thì cái phổ nó vẫn biến đổi giống như một cái u não. Alors, quand vous faites une spectroscopie, sur la machine, on vous montre le cube que vous allez enregistrer. Đây là hình ảnh minh họa cái đo cộng tử phổ. Il faut savoir qu'en fait, la machine elle enregistre plus loin que les limites du cube, un peu plus loin. Cái ô người đặt vào cái vùng tổn thương. Donc on peut avoir du volume partiel avec ce qu'il y a autour. Tránh các cái hiệu ứng gọi là hiệu ứng thể tích thì mình đừng có đặt gần quá, gần xương quá. Et notamment lorsqu'on est près de la voûte du crâne, on peut enregistrer des choses qui sont dans la voûte du crâne et ça peut modifier le spectre. Ça peut être difficile à interpréter. Nếu mà bạn đặt vào vùng xương cái đo mà ít chuyển hóa của xương vào thì sẽ không đánh giá được, không lượng ra được. Pour éviter ça, il faut se mettre pas trop près de la voûte, ou bien si elle est sur près de la voûte, on peut mettre des bandes de présaturation, comme pour une séquence dans JMR. On va effacer le signal de ce qui vient d'ici, de là par exemple, des bandes de présaturation autour. Rồi mình đặt cái ô chụp tránh xa các cái yếu tố gây nhiễu, ví dụ trong giờ này là cái vòng sọ, mình đặt tránh xa cái xương, tránh xa mạch máu. Alors après, la machine, elle vous donne une image comme ça. Ban đầu có thể thu được như chưa? Ça, c'est pas interprétable, hein, c'est une image brute. Như vậy thì hình ảnh như thế này thì mình không thể đọc được, vì nó bị nhiễu. Heureusement, il y a des logiciels automatiques qui vont vous traiter la courbe de spectro et vous presque l'interpréter déjà. Vậy thu được hình ảnh nét để đọc thì mới có giá trị chẩn đoán. La machine elle va vous donner ça. Elle va vous dire, là c'est le NS-aspartate, on est en phase du 2, c'est le NS-aspartate. Ví dụ hình ảnh này thì các bạn thấy thu được đỉnh N-acetylastat là rất là thấp. Elle vous dit, là c'est en phase du 3, c'est la créatine, là en phase du 3,2, c'est la choline. Hai cái đỉnh cao kia thì là cái đỉnh thấp này thì là creatine tham chiếu nó hàng định, và choline thì tăng vọt lên cao. Qu'est-ce que vous pensez de ce spectre? Bạn thấy hình ảnh này thì là cái gì? Quand on interprète une spectroscopie cérébrale, on commence par regarder le pic de NAA en phase du 2, c'est les neurones. On va en phase du 2, on regarde le pic de NAA, il est ici. Các bạn khi thăm khám về cộng tử phổ thần kinh bao giờ phải để ý cái đỉnh NAA ở đâu nào, bởi vì nó dẫn chất chính của thần kinh. Et on compare la hauteur des pics, le NAA et puis les autres, par rapport au pic de créatine qui est ici, qui normalement ne bouge pas. Và người ta sẽ so sánh cái đỉnh tham chiếu NAA này với cái đỉnh lúc nãy tôi nói là đỉnh tham chiếu của creatine, nó thường hàng định như vậy. Bình thường NAA nó cao hơn creatine, bây giờ nó sụt giảm thấp hơn creatine. Normalement, le NAA il est bien au-dessus de la créatine, donc là il y a quelque chose qui détruit les neurones. Bình thường ra thì đỉnh NAA nó phải cao hơn đỉnh creatine, tức là nó phải vị trí này. Bây giờ nó sụt giảm như này, chứng tỏ là có sự phá hủy tế bào thần kinh. Normalement, la choline elle est en dessous ou au niveau de la créatine, là elle est très augmentée, donc il y a une tumeur maligne. Bình thường thì cái đỉnh choline nó thấp hơn creatine, tức là nó vị trí ở này. Bây giờ nó lại tăng vọt lên và cao hơn rất nhiều so với đỉnh creatine. Đỉnh choline tăng rất cao. On a vu que normalement ici il n'y a pas de pic, il y a des pics de lipides ou de lactate, ça veut dire qu'il y a de la nécrose, donc c'est une tumeur maligne avec de la nécrose.
Bình thường ra thì không quan sát thấy đỉnh lipid với lactat ở vị trí này vì nó thấp thôi, nhưng bây giờ trường hợp này nó tăng lên rất là cao, gợi ý một tổn thương dạng u mà có tăng độ bậc cao và có hoại tử nhiều, cho nên là cái đỉnh lipid với lactat nó tăng lên. Ok, c'est pas compliqué. Hein. On regarde en face du 2 le NAA, la hauteur du NAA, s'il est normal ou diminué. S'il est diminué, il y a quelque chose qui détruit les neurones. Và như vậy là cái đỉnh trong trường này là bị phá hủy tế bào thần kinh, cho nên là nó sụt giảm xuống. On regarde la colline, si elle est diminuée, ben, c'est soit une tumeur bénigne, soit de la nécrose. Si la colline est augmentée, c'est une tumeur maligne. Như vậy đỉnh colline tăng cao này đây là một khối u mang tính ác tính. Il y a des pics par ici, c'est de la nécrose. Lipid và lactate đây là thể hiện với tổn thương có hoại tử nhiều. Éventuellement, pour regarder le myoinositol en phase de 3,5 par ici. Myoinositol ở vị trí 3,5 ở vị trí này. Quand il est augmenté, c'est soit un gliome de bas grade, mais là c'est pas du gliome de bas grade, soit un épandymome chez l'enfant. Trong trường hợp này cái myoinositol tức là cái dẫn chất đặc trưng cho tế bào đệ nó không tăng, cái trong trường hợp này là không phải u tế bào đệ, và trong cụ thể trong trường hợp này thì là u của nguyên bào tủy medulloblastoma chứ không phải là u tế bào đệ. Ok. Các bạn có hiểu không? Vous voyez, le logiciel il reconnaît automatiquement les différents pics, lipides, NAA, créatine, choline. Như vậy các bạn phải hiểu được cái ý nghĩa của mỗi cái đỉnh đấy, để liệt kê, để tổng hợp lại thì mới ra được cái kết quả cuối cùng. Alors, au début, quand vous commencez à faire la spectro, il faut voir avec l'ingénieur pour qu'il vous sélectionne les différents pics dans la machine. Thông thường thì kỹ sư người ta sẽ chọn đỉnh cho mình, những cái đỉnh mình cần khảo sát. Ví dụ như mình trong trường hợp này là nó sẽ phải đưa ra cho mình các cái đỉnh mình cần thiết đây. En fait, il faut garder tous les pics sauf le pic des molécules d'eau. Si on garde le pic des molécules d'eau, on ne voit plus rien. Đỉnh nước thì không có giá trị gì, ta loại ra khỏi nghiên cứu, loại ra khỏi cái protocol của chủ. Còn lại thì các cái đỉnh kia là mình phải cứ lưu ý là kỹ sư phải cài cho mình. Alors, il faut savoir qu'il y a des pics qui sont reconnus comme ça automatiquement, mais il n'y a pas tous les pics. Il y a certains pics qui n'apparaissent pas dans cette liste. Si vous en voulez plus, il faut demander à l'ingénieur qui vous les installe. Các đỉnh mà các bạn muốn khảo sát thêm thì phải yêu cầu kỹ sư cài thêm cho mình. Par exemple, les pics des abcès, acétate, succinate, ils ne sont pas dans cette liste. Vous pouvez demander à l'ingénieur, trouvez-moi automatiquement l'acétate, le succinate. Ví dụ như trường hợp này là cái thường quy người ta là không có cái đỉnh về acetate và succinate, tức là những cái đỉnh mà dẫn chất tương đối đặc trưng như áp xe não. Thế thì vào trong trường hợp này mình phải cài thêm vào, không có thường quy. Chez l'enfant, dans les médulloblastomes, il y a un pic de taurine. C'est un pic en plus, il faut le demander, il n'est pas dans la liste. Hay là ở trẻ con nó có cái u medulloblastoma, u nguyên bào thủy nhộng thì nó có đỉnh taurine đặc trưng cho cái khối u này. Nó không thường quy nhưng người ta không cài vào. Thế thì mình muốn thì mình phải yêu cầu kỹ sư cài thêm vào. Après, là, le spectre qu'on vous reconstruit, ça va de 0 à 4 à peu près. De 0 à 4. Các cái đỉnh này thì người ta liệt kê trên trục hoành từ 0 đến 4, ngược hướng. Mais on peut avoir des pics après le 4. Không có đỉnh sau 4. Il y a des maladies métaboliques comme la phénylcétonurie, c'est une maladie métabolique, il y a un pic anormal en face du 7. Bình thường ra các cái dẫn chất chuyển hóa có thể lên đến đỉnh đến điểm 7. Nhưng mình chỉ khảo sát từ 0 đến 4 thôi. Donc, ça c'est bon pour la routine, mais si vous faites de la pédiatrie, vous faites des maladies métaboliques, il faut demander à l'ingénieur de pouvoir voir les pics jusqu'à 7, 8. Đây là cái khoảng khảo sát thường quy, còn trong trường hợp muốn vào khảo sát các bệnh lý chuyển hóa, các bệnh lý rối loạn chuyển hóa não thì các bạn sẽ phải khảo sát các cái đỉnh lên đến 8, 7, 8 thôi. Après, parfois la courbe de base elle est tordue, on peut la remettre droite. On va cliquer sur un truc et là, la courbe elle se remet droite. Đây là cái hình ảnh biểu đồ giải tích phân của cái ảnh. Après, la machine, elle vous donne automatiquement la hauteur des pics et la surface des pics. Mình có thể đo được cái tỷ lệ dẫn chất của cái dẫn chất so với các cái tham số chuẩn. Ví dụ như trong trường hợp này là người ta đo tỷ lệ giữa ANA và creatinine.
Donc quand on veut quantifier les anomalies dans une tumeur, par exemple, c'est mieux de regarder la surface du pic plutôt que la hauteur. Và để lượng giá người ta sẽ đo tỷ lệ giữa các cái dẫn chất với nhau, và cái tham chiếu thì các bạn biết là cái choline là cái tham chiếu, và cái tỷ lệ đo cái này trên cái kia xem thay đổi bao nhiêu %, bao nhiêu phần. Théoriquement c'est mieux, en pratique ça suffit de regarder la hauteur. Và lượng giá bình thường thì có thể nhìn thấy quá thường và cái chiều cao của cái đỉnh. Vous verrez dans le cours, je vous ai mis à quoi correspondent les différents pics. Le NSA-aspartate, c'est les neurones. La créatine, c'est le métabolisme énergétique. La choline, c'est les membranes cellulaires, etc. Đấy là cái ý nghĩa của một số cái dẫn chất chính, ví dụ như NA thì nó là chỉ điểm cho tế bào thần kinh, tính toàn vẹn của tế bào thần kinh. Qu'est-ce que vous pensez de ce patient? Bạn nghĩ gì về cái khối u này? Bon, il y a une grosse tumeur qui ne prend pas le contraste, ça ressemble à un gliome. Khối u rất to, không ngấm thuốc mấy, nhưng mà gợi ý một này là một glioma. On ne sait pas si c'est un gliome de bas grade ou de haut grade. Người ta cũng chưa rõ ràng lắm đây là u bậc thấp hay là u bậc cao. On lui fait une spectro, là il y a un temps d'écho court, un temps d'écho long. Người ta sẽ sử dụng cái cộng trừ phổ với cái chuỗi xung thời gian ngắn và thời gian dài. Qu'est-ce que vous pensez de la spectro? Các bạn nhận thấy hình ảnh gì? Commencez par le temps d'écho court. Thời gian TA ngắn thấy cái gì không? Qu'est-ce qu'on regarde en premier? Cái gì nhìn thấy đầu tiên? On regarde le NA en face du 2. Vị trí 2 NA sụt giảm. Le NA il est très diminué par rapport à la créatine. Giảm rất nhiều so với creatine. On regarde la choline en face de 3,2. Trong khi đó choline ở vị trí 3.2 tăng vọt lên. La choline elle est très élevée par rapport à la créatine. Cao hơn rất nhiều so với điểm tham chiếu là creatine. Donc c'est une tumeur qui est agressive, c'est sûrement un gliome de haut grade. Như vậy là một khối u mang tính chất ác tính, so với cái hình ảnh thường quy kia là một hình ảnh cộng từ là không ngấm thuốc mấy. Alors c'est difficile de dire la limite exacte, hein. On va dire que en dessous de 1,5 par rapport à la créatine, c'est encore du gliome de bas grade, au-dessus de 1,5, c'est du gliome de haut grade. Nó có một cái điểm mà không phải đặc trưng lắm, tuy nhiên người ta với cái mốc là 1,5, tức là choline chia đây mà dưới 1,5 thì người ta xếp vào nhóm u bậc thấp. Choline trên creatine, còn nếu mà trên 1,5 thì là u bậc cao. Après, quand vous lisez les articles dans la littérature, il y en a un qui dit c'est 1,5, l'autre dit c'est 1,8. Cái này là quan điểm thay đổi tùy từng người. Có trong cái áp tích thì các bạn biết rồi, có người thì lấy mốc là 1,5, nhưng cũng có người lấy mốc là 1,8. Con số này nó có thể thay đổi. Dans les articles, il y a des vrais miracles. Ça marche à tous les coups, c'est toujours bon, on sait toujours c'est du bas grade ou du haut grade. Dans la vraie vie, c'est pas comme ça marche pas comme ça. Tùy từng cái bài báo lên thôi, những quan điểm thì cứ tăng cao choline thì mức độ càng tăng, độ bậc cao là càng cao. Après, il faut savoir que sur une même machine, par exemple, vous avez une machine Philips, 1,5 Tesla, vous faites le même malade à Bacmaille et à Viaduc, ben, ça ne sera pas les mêmes spectres. Nó cũng thay đổi tùy từng cái máy. Ví dụ như là máy Philips là như thế này, nhưng các máy khác của các hãng khác, của các bệnh viện khác thì nó cũng có thể các cái đỉnh, các cái tỷ lệ tham chiếu nó có thể khác nhau một chút, không phải khẳng định tất cả các máy. Il faut tenir compte de l'âge qu'on interprète. Hein. Chez les enfants, la choline elle est élevée, le NA il est diminué. Và cái hệ trình này nó cũng thay đổi theo tuổi của bệnh nhân, nên cũng phải để ý những cái vấn đề tuổi của bệnh nhân khi mà đọc kết quả. Il faut tenir compte du champ magnétique. À 3 Tesla, la choline elle a l'air un peu plus élevée qu'à 1,5 Tesla. Các cái máy từ lực cao, ví dụ như 3 Tesla thì đỉnh choline cũng thì cao hơn một chút so với cái máy chụp ở máy bệnh nhân, với bệnh nhân đấy chụp ở máy 1.5. Quand on surveille un patient, c'est bien de surveiller toujours sur la même machine. Cho nên là khi theo dõi bệnh nhân thì nên luôn luôn chụp trên một máy. Après là, vous voyez, il y a des pics anormaux à droite du NA. Normalement, il n'y a pas de pic. Trong trường hợp này các bạn đã nhìn thấy một cái đỉnh bất thường ở vị trí 1,3. C'est soit des lipides, soit des lactates. Cái đấy có thể là lipid hoặc có thể là lactate. Les lipides et les lactates, ils sont au même endroit à temps d'écho court. Ils sont ici, là, autour de 1,3. Riêng cái lipid và lactate là nó chung một đỉnh ở 1.3. Mais
Et si on fait un temps des côlons, si ce sont des lactates, comme ici, les lactates ils passent sous la ligne de base. Nhưng đỉnh chung đấy nó chỉ chung ở thời gian TA ngắn thôi, nhưng khi thực hiện chuỗi xung TA dài thì cái đỉnh lactat sẽ bị giảm nghịch. Như vậy thì mình muốn biết đây là lactat hay lipid thì mình sẽ làm cả hai thời gian. Alors que les lipides ils restent au-dessus ou ils disparaissent. On ne les voit pas bien en général à temps des côlons. Lipid nó sẽ về hàng cửa về biến mất, không thấy đỉnh nữa mà chỉ thấy đỉnh lactat và giảm nghịch. Cette même patient, il a aussi fait une perfusion. Vẫn bệnh nhân đấy người ta chụp chuỗi xung perfusion. La courbe verte c'est le cerveau normal, la courbe rouge c'est la tumeur. Cái đường màu xanh là nhu mô não bình thường, còn đường màu đỏ là do ở vị trí u. Qu'est-ce que vous en pensez? C'est en faveur d'une tumeur de bas grade ou de haut grade? Các bạn nghĩ đấy là một khối u bậc thấp hay khối u bậc cao? Vous voyez que la surface de la courbe elle est très augmentée par rapport à la normale. Le CDV est augmenté, donc c'est en faveur d'une tumeur maligne. Các chỉ số đều tăng rất cao, như vậy người ta gợi ý một khối u mang tính chất ác tính bậc cao. Même s'il n'y a pas encore de prise de contraste, il y a déjà des signes d'agressivité de tumeur maligne. Như vậy trên chuỗi xung thường quy kể cả thêm thuốc khối u không ngấm thuốc nhiều lắm, nhưng các cái chuỗi xung phụ trợ kia đều khẳng định đây là một khối u bậc cao. Qu'est-ce que vous pensez de celui-là? Bạn nghĩ gì về cái tổn thương này? Il y a une lésion, c'est pas si c'est une tumeur ou un abcès. Tổn thương có thể là khối u, có thể là áp xe. Donc le NA en face du 2 il est diminué, mais ça ne permet pas de dire si c'est un abcès ou une tumeur. NAA là sụt giảm gần như về bằng không, như vậy là khối tổn thương mang tính chất phá hủy tế bào thần kinh. On voit qu'il y a des pics anormaux, acétate, succinate. Và xuất hiện hai cái đỉnh mới On voit, acetate và succinate. on voit ça seulement dans les abcès, donc on sait que c'est un abcès. Hai dẫn chất này đặc trưng cho các tổn thương là áp xe, như vậy chẩn đoán cuối cùng đây là một cái áp xe. Ok. Hiểu không? Il faut pas connaître tous les pics, il faut connaître NA, créatine, choline. Các cái đỉnh thường quy đấy là NA, choline, creatine đấy, các bạn phải biết. Et après pour les autres pics, il y a Internet. Không biết thì tìm hiểu. Ou bien il y a mon cours. Vous regardez dans mon cours, il y a tous les pics. Ở trong cái thời gian ngắn thì đúng là nó hơi phức tạp. Parfois on a des pics, on ne sait pas ce que c'est. Moi, je ne sais jamais si c'est le succinate ou l'acétate, donc je vais vérifier dans mon cours ce que c'est. Hầu như các bạn ít để ý những cái đỉnh như đỉnh succinate hoặc là acetate. Nó có đỉnh đấy. Alors là, c'est un patient qui a un méningiome. Đây là bệnh nhân u màng não, rõ rồi. Qu'est-ce que vous pensez de la spectroscopie? Các bạn nhận thấy hình ảnh đặc biệt trên spectroscopy không ạ? Moi, je vais vous dire ce que j'en pense. Nó có cái đỉnh gì bạn nhìn thấy có chữ ấy. Quand c'est un méningiome, ça ne sert à rien de faire la spectroscopie. On sait déjà que c'est un méningiome. Thực ra là không cần chẩn đoán mà cậu từ phổ biết đây là u màng não. Quand l'aspect sur les images standards il est typique, c'est pas la peine de faire une spectroscopie, la perfusion, tout ce que vous voulez. Với cái ngành điển hình này thì chả có nhu cầu gì làm cậu từ phổ, cậu từ tưới máu gì. Vous faites ça seulement si vous avez un doute. Là, j'ai fait la spectro juste pour le cours. Chỉ làm khi mình nghi ngờ tổn thương nhưng không rõ ràng thôi. Dans les méningiomes, il y a un pic d'alanine. Trong trường hợp u màng não nó sẽ có đỉnh alanine. Le pic d'alanine, il est par ici. Il est un peu décalé par rapport au lipide de lactate. Il est un peu plus vers le NA. Nó là cái vị trí mũi tên đỏ, nó nằm giữa đỉnh lipid và đỉnh NA. L'alanine, c'est positif à temps des cocourts et c'est négatif à temps des côlons. Nó có sóng dương ở TE ngắn và có sóng âm ở TE dài. Donc ça sert à rien de faire la spectro dans les méningiomes. Nhìn chung là không cần thiết lắm bởi vì meningiome tương đối điển hình trên các chuỗi xung thường quy, mình không cần phải làm chuỗi xung này. Et en plus, des fois, il n'y a pas de pic d'alanine alors que c'est bien un méningiome. Và khi thấy đỉnh alanine thì rất tương đối đặc trưng cho cái u màng não. Alors, et on voit presque pas de NA, c'est normal parce que dans un méningiome, il n'y a pas de neurones. Mình không
không nhìn thấy đỉnh anion, đấy là chuyện bình thường, bởi vì cái vùng u này làm gì có tế bào thần kinh nên không có đỉnh anion. C'est pareil dans une métastase de cancer du poumon, de n'importe quel cancer, il n'y a pas de neurones. Donc si la métastase est grosse, que vous n'avez pas de volume partiel, il n'y aura pas de NAA dans la lésion. Cho nên là các ví cũng giống như các tổn thương u não di căn, nếu mình đo vào cái tổn thương cái khối đặc ở u não đấy mà không có đỉnh anion là bình thường, bởi vì bản thân cái u đấy là từ phổi, từ các nơi khác đến thì làm gì có tế bào thần kinh. Cho nên là để nêu được cái đặc trưng tốt nhất thì các bạn phải khu trú cái điểm đo lại, đừng có để nó dính một tí vào thần kinh thì nó sẽ bị hiệu ứng khối thể tích, sẽ đo mấy tế bào thần kinh vào. Ça, c'est un méduloblastome chez l'enfant. Đây là u nguyên bào tủy ở trẻ con. Dans les méduloblastomes, il y a un pic de taurine, c'est un petit pic qui est par ici. Ở vị trí mũi tên đỏ này là đỉnh của taurine, Vers 3,4, entre la créa. Ở vị trí 3,4. Ça, c'est typique du méduloblastome, la taurine. Đỉnh taurine là đặc trưng cho méduloblastome. Quand vous avez une tumeur cérébrale de l'enfant, c'est intéressant de faire la spectro. Là, c'est vraiment utile. Nếu khối u ở vị trí này của trẻ con thì cái cộng trừ phổ đo đỉnh taurine là rất quan trọng, rất là cần thiết. Dans les tumeurs de l'enfant, il y a deux séquences qu'il faut faire, la diffusion et la spectro. Cái u của trẻ con rất cần thiết áp dụng hai chuỗi xung chính là diffusion và spectral. Sur la diffusion, si c'est noir sur les cartographies d'ADC, c'est une tumeur maligne, souvent un méduloblastome. Nếu mà trên diffusion và trên bản đồ ADC màu đen thì là khối u mang tính chất ác tính cao. En spectro, s'il y a un pic de taurine, c'est un méduloblastome. Còn nếu mà trên cộng trừ phổ có đỉnh taurine thì có nghĩa là u nguyên bào thể nhộng. Dans les épendymomes, il y a le myoinositol qui est augmenté. Trong cái trường hợp u màng não thất thì myoinositol nó sẽ tăng lên. Alors, il ne faut jamais interpréter la spectro sans regarder les autres séquences. Lưu ý là không bao giờ đọc kết quả cộng trừ phổ đơn lẻ, bao giờ cũng nằm trong một loạt các chuỗi xung mình chụp, nó là một trong những cái chuỗi xung phối hợp thôi, chứ không bao giờ đọc riêng lẻ. Parfois, il y a des pathologies très différentes qui donnent le même spectre. Lưu ý là có một số tổn thương phức tạp nó có hình ảnh cộng trừ phổ tương đối giống nhau. Parfois, les lésions de sclérose en plaques ont le même aspect qu'un glioblastome. Ví dụ như xơ cứng mảng, thì hoạt động, nó hình ảnh cộng trừ phổ nó giống hệt khối u não và cao. Bien chez l'enfant, les encéphalomyélites aiguës, les ADEM. Khác biệt giữa các người lớn, trẻ con và các vùng phù và không phù. La choline va être très augmentée, le NAA va être diminué. Comme dans une tumeur maligne, on peut même avoir de la nécrose et des lipides et lactates. Trong trường hợp xơ cứng mảng đấy thì có thể nó tăng choline và giảm NAA giống hệt một khối u não. Voilà. Là, d'un côté, il y a une sclérose en plaques, de l'autre côté, il y a un glioblastome. Đây là hình ảnh minh họa, một bên là xơ cứng mảng và một bên là u não. Où est la sclérose en plaques, où est le glioblastome? Cái nào là xơ cứng mảng và cái nào là u não? Dans les deux cas, le NAA est diminué. Il est peut-être moins diminué ici. Cả hai trường hợp đều có sụt giảm NAA. Dans les deux cas, la choline est très élevée. On ne voit jamais ça. Choline thì tăng rất là cao. Là, il y a des lactates. Là, il y en a peut-être un petit peu, il y en a un peu moins. Bên kia thì đỉnh lactate nó cao hơn, bên này có một chút. Là, c'était une sclérose en plaques et là, c'était un glioblastome. Đây là hình ảnh cuối cùng, một bên tay trái thì là xơ cứng mảng. Donc, il ne faut jamais interpréter sans les autres images, sans le contexte. Như vậy các bạn không bao giờ đọc cái cộng trừ phổ một cách đơn lẻ. Sclérose en plaques, c'est une femme jeune, il n'y a pas de nécrose sur les images normales. Ví dụ như trên bệnh nhân nữ mà những tổn thương không có hoại tử thì người ta chẩn đoán là cái xơ cứng mảng chứ không phải chẩn đoán u, ví dụ như Le glioblastome, c'est surtout après 40-50 ans, c'est nécrotique. Glioblastome thì thường là bậc cao thì là thường người trung niên trở lên, ví dụ như là trên 40-50 tuổi và có hoại tử.
Qu'est-ce que vous pensez de cette lésion? Đây là tổn thương gì các bạn nghĩ thì? Les neuroradiologues connaissent, c'est pas quelque chose de fréquent. Souvent les autres ils connaissent pas. Nhiều người thì không biết đâu. Donc il y a une lésion du cervelet qui a un aspect un peu spécial, on voit trop les sillons du cervelet là, vous voyez? Cái tổn thương ở tiểu não và có rất nhiều cái rãnh. Il y a un effet de masse, ça prend pas le contraste. Có hiệu ứng khối và ngấm thuốc không nhiều lắm. Qu'est-ce que vous pensez de la spectro? Các bạn xem hình ảnh cộng từ phổ có suy nghĩ gì không? Là c'est ton déco court, ton déco long. TA ngắn và TA dài. Donc là le NAA il est presque pas diminué. Đỉnh AA thì hầu như là không thay đổi. La colline elle est basse. Colline vẫn là thấp. Donc c'est pas une tumeur maligne. Như vậy không phải khối u mang tính chất ác tính. Ça c'est une lésion qui est à la limite entre la tumeur et la malformation cérébrale. Như vậy là phải phân biệt khối u hay là một cái dị dạng não. On appelle ça le syndrome de l'ermite du clou. L'ermite du clou. Syndrome. L'ermite du clou, c'est le nom. Tên riêng của cái hội chứng dị dạng trẻ con, bạn ấy biết mình không biết. Voilà, c'est un peu entre la malformation et la tumeur de pas grave. Parfois il y a des malformations, des amartomes qui ressemblent à des tumeurs. On ne sait pas si c'est une tumeur ou une malformation du cortex. Si on fait une spectro, la spectro elle est comme le cerveau normal. Như vậy cái dị dạng vỏ thì cơ bản nó vẫn là giống như tế bào thần kinh, cho nên là hình ảnh nó vẫn tương đối giống như u não bình thường, mà không giống u não. Des questions sur la spectro? Câu hỏi gì không ạ? On en verra des exemples dans les autres cours. Hỏi gì không? Hỏi đi. C'est très facile. Dễ thế không hỏi? C'est la vérité ce que je vous dis. C'est facile, ça vous fait peur, mais il n'y a pas de raison que ça vous fasse peur. C'est comme la perfusion, ça vous fait peur, mais c'est pas compliqué. Các bạn làm nhiều thì nó sẽ không khó khăn lắm, đơn giản thôi. Quand vous aurez fait 3 spectros, hein, vous saurez interpréter les spectros. C'est beaucoup plus simple qu'un T1 ou un T2. Nó còn đơn giản hơn là các bạn cứ nhìn tổn thương trên T1, T2. C'est plus simple que le scanner cérébral. Beaucoup plus simple, beaucoup plus simple que le scanner cérébral. Đơn giản hơn là chụp các lớp vi tính não. Đơn giản hơn T1, T2 đấy không? Nhìn mấy cái đỉnh đấy mà. Ce que je vous dis, c'est la vérité. C'est juste que vous n'avez pas l'habitude. Không phải tự quy đúng không? Các bạn không làm tự quy. Đó. La spectro, c'est toujours pareil. On regarde le NA, la créatine, la choline. On regarde s'il y a des cyanonécroses et puis on regarde s'il y a d'autres pics. Đấy, chỉ có mấy cái đỉnh đấy thôi, rồi khảo sát vào cái vùng u, vùng hoại tử để xem nó dẫn chất đặc trưng của cái vùng đấy. Le scanner cérébral, il faut regarder, il y a des signes précoces d'ischémie, il n'y en a pas, il faut regarder les vaisseaux, il faut regarder les ventricules, il faut regarder les sillons, il faut regarder les citernes, il faut tout regarder. Trên các đơn vị tính các bạn phải tìm rất nhiều thông tin nhiều ghi là nhồi máu mới, nhồi máu sớm, nhồi máu muộn, rồi là các cái tổn thương mạch máu ấy, thì dị dạng linh tinh, nhưng trên này nó chỉ có vài cái đỉnh đấy thôi. Về lý thuyết nó đơn giản hơn rất nhiều so với các phương pháp kia. Il faut pas oublier de regarder l'os, quand on est passé, on ne pense jamais à regarder les fenêtres osseuses. Rồi là khảo sát các lớp các bạn khảo sát ở xương, rồi đủ các thứ nữa.